Chị Bibi xin chào các em. Các em ơi, ai là fan của món đồ chơi này nhỉ? He he, hôm nay chị Bibi sẽ hướng dẫn chúng mình cách làm đồ chơi con xoay nha. Đầu tiên, chị cắt một hình vuông có cạnh 15 cm. Hoặc các em có thể gấp như chị Bibi nhé. Đó cũng là một cách để cắt hình vuông đấy. Chị gấp đôi lại, gấp thành hình tam giác để tạo nếp gấp cho hình vuông. Sau đó, gấp các cạnh để tạo thành hình vuông nhỏ hơn. Cứ như vậy, chị gấp 2 lần để tạo 2 hình vuông nhỏ. Chị gấp như vậy 2 màu còn lại. Chị chọn một hình vuông, mở hết các nếp gấp. Sau đó gấp đôi hai bên lại. Chúng mình cùng gấp như chị trên màn hình nhé.
Sau khi gấp xong, chúng ta gấp sang hình vuông khác và đặt vào trong hình chúng mình vừa gấp được. Vậy là chúng ta còn thiếu một tay cầm nữa đấy. Vậy là con xoay của chị Bibi đã hoàn thành rồi. Các em cùng xem cú xoay lốc xoáy nhé. Các em nhớ nhấn like, đăng ký để đón xem những video tiếp theo nhé. Xin chào các em!